Cái thứ hai nữa là đây là một thanh gươm. Đây là một thanh gươm đá. Nhưng cái thanh gươm này nó đặc biệt là bằng đá ngọc. Xoay lên thế này là thấy nó màu sắc nó vàng vàng xanh xanh, y như ngọc phỉ thúy vậy. Cả một thanh gươm này dài là 90 phân. Nhưng nó lại bằng đá vì nó nằm ở trong cái hang đá, rồi là nước mưa, cái nước axit nó rỏ vào, cho nên một số cái phần nó gọi là giáp ngọc ấy, nó bị phong hóa đi, cho nên nó mới bị rỗ và bị như thế này. Nhưng thực ra là một khối đá liền mà còn nguyên si. Thế thì đời nào thì bây giờ cũng khó, là vì tài liệu chưa có ai có, rồi tài liệu của các nhà nghiên cứu lịch sử cũng chưa có để mà phân tích, để mà tìm hiểu nó. Cho nên là thực tế ra để biết tới chính xác thời nào thì cũng chưa thể nói được. Đấy. Còn tuổi đời thì trông cái da của nó thì có thể là biết là tuổi đời có lẽ là phải vài ngàn năm. Thế thì trên này có một số cái họa tiết rất là quen thuộc. Giả dụ như cái cán của nó, trên cái đốc cán này nó có hình tượng gì? Hình tượng là hai người đang cưỡi con voi đấy, đầu voi đấy, nghe chưa, đuôi voi đấy, hai người đang cưỡi voi. Thì một số cái bảo vật quốc gia về đồ đồng thời Đông Sơn đã có cái hình tượng người cưỡi voi ở chui dao chui kiếm rồi đấy. Cho nên là tôi mới có cái suy nghĩ đột biến nó như thế thôi. Thế còn chính xác tuổi đời nó bao nhiêu, thời kỳ nào thì thực ra cũng chưa biết được, vì tài liệu để mà nghiên cứu so sánh đó thì chưa có. Thanh kiếm vậy nhưng mà còn lành như si, chưa gãy, chỉ có bị phong hóa nó như thế này thôi. Nặng hơn 2 cân, khoảng gần 3 cân. Thế thì đây là một con dao găm bằng đá đen, thấy chưa? Nó bằng đá đen. Loại đá này là hay được làm, dùng làm nguyên liệu làm những cái đồ từ thời văn hóa Phùng Nguyên. Có nghĩa là từ thời vua Hùng, cách đây khoảng độ 4.000 năm. Người ta hay dùng cái loại đá đen này. Thế chất liệu nó tên gọi nó là gì không biết, nhưng chỉ biết rằng đá nó rất cứng nha. Và khi làm lên thì nó rất là bóng nha. Tất nhiên là như thế thì độ bền nó cũng tương đối cao và nó đẹp. Thì đây là con dao đá đen từ thời Phùng Nguyên. Còn lành nguyên si từ đốc đây là đốc của Hành. Một số các cái dao đồng Đông Sơn cũng có cái đốc nó như thế này, người ta gọi là đốc của Hành. Đấy, con dao này còn lành nguyên si, dài khoảng độ 30 phân. Được chưa? Tiếp theo nữa là một món đồ gốm. Đây là một cái người ta gọi là cái tước. Có người gọi là đèn. Ngày xưa gọi là đèn để cho dầu mỡ thực vật thì vắt cái bấc vào đây để đốt. Nhưng có người ta gọi là tước để uống rượu. Thế thì cái chuyện tranh cãi như thế thì cũng do một số cái suy nghĩ của một số người ta nghĩ ra thôi. Thế còn thực chất nó là cái gì thì ai sống ở cách đây hàng ngàn năm mà biết đó. Thì đây là một cái cứ gọi là tước con vẹt. Thời nhà Lý, gốm bằng đất trắng rất là mịn nha. Thế trên đây là hoa văn con vẹt đang ngoái đầu lại. Thế thì có thể là đổ dầu thực vật vào đây, vắt cái bấc đây để đốt thì gọi là đèn cũng được. Còn đổ rượu vào đây có thể là dùng để uống thế này cũng được, thì ta gọi là tước nha. Nhưng mà nó còn hoàn mỹ nha, đúng theo các cái tài liệu hình ảnh này, đúng theo các cái tài liệu về hình tượng tước con vẹt thời Lý Trần đều là hay có cái này. Nhưng con này được cái đặc biệt là nó lại là men nâu. Cho nên là quý, ngày xưa là tôi có khoảng 4-5 con, thì có con là men trắng ngà, có con là men đục, nhưng mà nó sức mẻ. Nhưng con này là con còn lại thì nó lại hoàn chỉnh nhất. Men nâu rất đẹp, gốm thì trắng mà rất là nhẹ, hoàn mỹ. Thế thì đây là một số các cái loại ngọc. Người ta có thể gọi là ngọc Đông Sơn.
Vì trong Thanh Hóa hay có các loại ngọc này, hoặc là có một số các cái vùng như là trong miền Nam người ta gọi là văn hóa Champa ốc eo, nó cũng có những cái ngọc này. Đây là ngọc người ta gọi là ngọc mã não, đây là chính là nam hồng mã não. Thế thì có những cái viên bi tròn này, rồi có những cái hình như là khúc xương, hoặc là có người gọi là đốt trúc, thì đây là nó, đây là nam hồng mã não. Còn đây là những viên ngọc lạt ma, người ta gọi là lạt ma vì thực tế nó chính là mã não đen. Mã não đen xuất phát từ Tây Trạng, người ta gọi là giọt máu của trời, người ta gọi là thiên châu đấy, rất là quý. Nếu như ở Hồng Kông hoặc trên thế giới có những cái viên như thế này, người ta có thể bán tới nhiều tỷ một viên. Viên này là anh em họ lấy được ở trong am cổ ra. Đây nữa, đây nó cũng chính là các cái viên thiên châu lấy trong am cổ ra, trông nó vằn vèo rất đẹp. Ngày xưa là đều được chế tác bằng tay, ta chọn đá xong người ta khoan lỗ, có những cái lỗ dài 5-6 phân này, rồi là đá nó độ cứng rất cao, cho nên là độ bóng nó cũng rất là tuyệt vời, hầu như đeo nhiều năm liên tục không hề xước sạc, vì độ cứng rất cao cho nên rất bóng rất đẹp. Còn đây là những viên có thể nói vì không có bút đo độ cứng cho nên là thôi thì cứ cho nó là thủy tinh Đông Sơn, ngọc thủy tinh cũng được, nhưng mà hình như nó là những cái viên sapphire. Vì dùng những viên này tì và rạch trên kính cường lực thì kính cường lực đều có vết nổ đen đét luôn. Đây là những cái viên người ta gọi là hạt cườm sapphire, từ thời Đông Sơn đã có rồi. Còn đây là hai loại ngọc rất là quý nha. Đây người ta gọi là bạch ngọc hòa điển. Trên những cái viên này độ lớn nó khoảng 10 mấy ly, người ta khắc thành những cái bông sen. Đây là một chuỗi vòng đeo tay gồm 13 viên thôi nha, khắc thành bông sen. Còn đây là ngọc màu xanh thế này cũng là thuộc loại ngọc quý, người ta gọi nó là ngọc đế quang. Màu xanh này, ngọc đế quang thì trông nó đục hơn, còn cũng như màu như này mà nó trong như thủy tinh thì lại là ngọc phỉ thúy rất là quý. Nhưng đây thì nó chỉ là ngọc đế quang thôi, nhưng mà cũng đẹp, độ cứng cao cho nên là không bao giờ sạc. Thế còn đây là một chiếc nhẫn đồng. Đồng này cũng là đồng loại tốt, gần như là cái loại đồng này nha. Nó là cái nhẫn nhưng mà được đúc rất tinh xảo. Trên cái mặt nhẫn nó là hình một người nhưng mà là đầu voi. Đây chính là thần voi trong cái văn hóa Ấn Độ cũng như là văn hóa Champa mình, hoặc bên Thái Lan, Campuchia hay thờ cái thần voi này nha. Nó được đúc rất tinh xảo. Thần này là đội vương điệm này, rồi là thần này là có 4 tay nha, 4 tay đều là cầm 4 thứ bảo bối. Đây là một cái nhẫn đồng, nó hòn đào được nhưng mà nó lại không hề bị gì, vì cái hợp kim đồng này rất tốt nha, cho nên là nó không gì nha, nó chỉ hơi xám xám đi thôi, mà màu nó nếu mà cái tì sạch một tí màu nó đẹp gần như vàng đi. Thế nhưng cái giá trị nhất của nó chính là giá trị văn hóa, giá trị tâm linh. Đây là chiếc nhẫn thần voi nha, cứ cho nó là thuộc. Thưa quý vị và các bạn, thì trong video vừa rồi chú Dần đã chia sẻ cho quý vị và các bạn những món đồ cổ rất là giá trị. Nếu như quý vị và các bạn có muốn giao lưu vấn đề chú Dần thì hãy để lại bình luận ở bên dưới. Thì video này đến đây là kết thúc, thì hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong câu chuyện trong hành trình tiếp theo.